Trong video hôm nay, tôi sẽ đưa các bạn quay lại map Valguero để cùng khám phá một cái bản mod Gaia 2. Đây là bản mod liên quan đến 12 vị thần thoại Hy Lạp, có tàn tích của 12 vị thần đó trong này luôn, kèm với rất nhiều loài khủng long, mang tính chất dùng để farm cho đến dùng để chiến đấu. Link mob tôi để dưới phần mô tả, trong đó có luôn cái phần tinh chỉnh của mob luôn. Anh em có thể tải về và trải nghiệm nhé. Còn bây giờ thì hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Đây là map Valguero, cũng lâu lắm rồi tôi mới chơi lại cái map này đấy. Vị trí này là vị trí quen thuộc, dễ sinh tồn và ổn định nhất. Trong bản mod này thì thú sẽ được thay đổi khá là nhiều. Ví dụ như ở đây tôi thấy một con Bronto và một con Pertea đang vờn nhau. Tôi cũng không biết là bọn nó đang đánh nhau hay là giỡn với nhau nữa. Không thấy khói bụi gì thì chắc là giỡn rồi. Đang hiếu kỳ đừng hóng thì từ phía sau có một con gì đó phóng tới. Nó đớp cho một phát bay mất miếng mông. Nó là Demonic Terrobot. Tôi thường gọi con này là chim không cánh đó. Và đấy là giật mình lắm luôn đấy. Bố tiên sư con chó. Ở ngay chỗ tôi hồi sinh lại có một con Pertea Divine Tier. Bọn này mỗi con khủng long nó đều có thuộc tính và sức mạnh khác nhau đó. Về sau thì tôi sẽ nói rõ hơn về bọn này cho anh em nghe nhé. Ngoài bọn Pertea Divine có màu sắc là xanh da trời thì nó còn có mấy con Pertea màu đỏ nữa. Trong bọn màu đỏ này thì nó tăng động hơn nhiều. Tôi thấy nó cứ bay quanh mấy con thú hiền lành á, trông không giống giỡn một chút nào cả. Mà hình như là do tốc độ của nó bay nhanh quá nên nó mới bị bay vòng tròn á. Lúc tôi đến gần hơn một chút thì nó quay sang liếm vào cái quả đầu bóng loáng của tôi. Thiên hạ thường có câu là không đấm nhau không quen biết, bị đánh chết rồi thì mới biết nó là Dreadful Tier. Thuộc tính của bọn này cũng khá là thú vị đấy. Những gì mà tôi tìm hiểu được về bọn này tôi sẽ giải thích đầy đủ cho anh em sau nhé. Ok, bây giờ cần phải làm vài công cụ đã, như là một cây cúp này, một cây rìu này và một cây giáo để phòng thân nữa. Kèm với đó là cái bộ đầu fiber để bảo vệ cái thằng đệ của tôi phát đã. Ngoài những cái đám thú hung dữ kia, trong số đó có vài con nó cũng khá là hiền lành. Ví dụ như con Pertea này, nó cực kỳ là hiền lành. Nó còn có một cái dòng máu gì đó đang chảy trong người nữa. Tôi cứ trượt tay bấm chuột đâm thẳng vào nó cũng chẳng bảo gì luôn. Chứng tỏ bọn này nó khá là hiền và còn nhát nữa chứ. Lanh quanh nãy giờ ở khu này tôi mới biết là nãy giờ tôi đang trên một cái hòn đảo đấy. Chỗ này cách với đất liền một cái dòng sông. Khu vực này để sinh sống thì cũng khá ổn này. Chỉ có điều là thú ở trên này nó không được phong phú lắm thôi. Tôi đang định làm một con thuyền để vượt sông, nhưng nó lại yêu cầu cần có gia thú. Thứ mà hiện tại tôi đang suy nghĩ để làm sao để kiếm này. Tầm này chắc phải mở bảng công thức ra để nghiên cứu được rồi. Trong này tôi thấy có khá là nhiều thứ liên quan đến mob và có rất nhiều thứ được ghi tên 12 vị thần Olympus lên trên đó. Ngoài ra còn nhiều thứ khác nữa cơ. Nguyên liệu chế tạo được những thứ đó nó yêu cầu cần linh hồn của những vị thần. Trong đó tôi thấy có 3 bộ công cụ này. 3 bộ công cụ này bằng đá thôi. Nó cũng khá là rẻ nên là tôi sẽ chế luôn 3 món. Công dụng của nó là khi cầm rìu chặt gỗ, tôi sẽ nhận được 4 loại linh hồn của Hermes, Hera, Demeter, Athena. Đó là 4 loại linh hồn khi cầm rìu để chặt gỗ. Còn khi cầm cúp để gõ đá thì sẽ có được Hephaestus, Poseidon, Hades và Zeus. Còn cầm liềm để cắt cỏ thì sẽ có được Ares, Aphrodite, Apollo và Artemis. Toàn bộ 12 linh hồn của 12 vị thần đều có thể kiếm được từ việc chặt gỗ, bổ đá và cắt cỏ. Sau đó tôi đặt một cái sàn tạm xuống và chế tạo một cái tượng này. Nguyên liệu chế tạo là từ 12 linh hồn của 12 vị thần đó luôn đấy. Mỗi loại là cần 10 cái nha. Cái tượng này còn được gọi là mẹ của muôn loài, dùng để chế tạo 12 cái trụ của 12 vị thần. Cái tượng này thực ra có thể đặt được ở dưới đất hoặc là trên nền đều được luôn. Hiện tại thì tôi mới chỉ học được 2 cái trụ của 2 vị thần thôi. Tôi sẽ chế thử và đặt ra xem ngoại hình của nó như thế nào. Ai da, ngoại hình trông giống cái trụ phép thuật thế nhỉ? Cái trụ màu đỏ này là của thần Ares, còn được gọi là vị thần chiến tranh đấy. Ở phía trên đầu cái đỉnh trụ có hình biểu tượng chiến tranh đao kiếm luôn. Trông cũng đẹp phết nha. Còn bên này là của thần Artemis, nữ thần săn bắt, có hình biểu tượng của thú hoang dã. Mod này tính ra thiết kế cũng khá đẹp ấy chứ. Đó chỉ mới là 2 trong số 12 vị thần thôi. Trong này còn 10 cái trụ của 10 vị thần còn lại nữa. Để chế tạo được thì sẽ cần phải có linh hồn tương ứng của mỗi trụ. Bên trong cái trụ của Artemis, tôi có học một cái công thức của cây giáo. Nó được chế tạo từ quả đen. Chắc đây là vũ khí gây mê rồi. Tôi có test thử vài công dụng của nó. Ví dụ phóng ra như này thì sẽ mất luôn nha. Ban đầu tôi tưởng đâu là giáo của vị thần thì nó sẽ là vô hạn chứ. Tôi vác cây giáo đi loanh quanh để thử hàng thì thấy phía xa xa có một con gì đó. Nó cháy như phi vai luôn. Hình như nó là một con lợn Phiomia thì phải. Đến gần hơn một chút thì đúng thật là nó rồi. Thân hình lở loét cháy xém. Nó đi tới đâu còn rớt than củi ở đó nữa. Trong lúc còn đang tò mò về con lợn, tôi lại trượt tay đâm nó một phát. Lỡ rồi thì tiện tay đâm thêm mấy cái nữa để test cây giáo luôn. Cây giáo gây mê này là sát thương không có luôn nha. Chỉ có điều là không biết là nó tăng được bao nhiêu turbo thôi. Bị con heo này nó cắn lại cũng khá là thốn đấy. Còn bị dính hiệu ứng lửa nữa cơ. Lửa này xuống dưới nó không tắt luôn mà. Như kiểu lửa của hỏa diệm sơn ấy nhỉ. Hay là lửa của lò bát quái. Con lợn này nó còn triệu hồi ra mấy con minion nữa. Nó cũng là một loài thứ dữ đấy. Khả năng là tôi sẽ không thể nào bắt được nó rồi. Nếu không ăn được thì chúng ta sẽ đạp đổ. Tôi lắp cây giáo vô hạn của mob hỗ trợ vào và gây sát thương trực tiếp lên cho nó. Lợi dụng địa hình dưới nước để tấn công cho nó dễ hơn. Nhưng không phải lúc nào nó cũng thuận lợi cả. Bị con heo nó cắn cho mấy phát. Tí nữa thì lên bảng đếm số. Sau khi phóng đâu đó cũng hơn 100 giáo thì tôi cũng đã giết được nó rồi. Giết được nó thì không nhận được gì cả, ngoài một cái xác có thể lấy được da và thịt. Tôi quay lại chỗ ở tạm lúc đầu để chặt thêm gỗ
chặt thêm đá và cắt thêm cỏ để kiếm thêm linh hồn của những vị thần. Sau đó đặt nốt 10 cái trụ còn lại để xem ngoại hình của 12 cái trụ nó như thế nào. Ây da, trông cũng đẹp phết đấy chứ. Này, kiếm chỗ nào cao ráo một chút, xong dựng mấy cái trụ này lên thì không khác gì là một cái tiên giới cả. Mấy cái trụ này bên trong thì nó vẫn là trống trơn, chưa có gì bên trong đó cả, ngoại trừ cái trụ của thần Hermes và Hades là có vài công thức có sẵn rồi thôi. Để mở khóa được những cái công thức bên trong mấy cái trụ này, tôi mở bảng công thức lên và học toàn bộ những cái nào là của mod. Đa phần mấy món này toàn là không điểm thôi, cứ thoải mái mà học, không lo bị thiếu điểm đâu. Cũng có những cái nó cần có điểm đấy, nhưng nó không đáng kể cho lắm. Tương lai thì dù gì vẫn dùng đồ của mod mà. Khi tôi vừa mới học xong được mấy thứ, bây giờ bên trong mấy cái trụ này đã có công thức riêng của nó hết rồi. Yên tâm là mỗi trụ sẽ có tác dụng riêng của nó hết đấy. Chắc cũng sẽ có nhiều bạn thắc mắc là làm sao để biết cái nào chế tạo ở đâu và lấy cái gì ở đâu, đúng không? Anh em cứ xem hết video là chắc chắn sẽ biết được luôn. Trong số mấy cái trụ đó, tôi thấy có mấy cái lá cờ này nó khá là quen, hình như là logo của mấy anh youtuber nước ngoài thì phải. Trong số này thì tôi có biết 1-2 kênh thôi, còn lại thì lạ hoắc. Ok, tìm hiểu sơ sơ qua như thế là cũng được rồi. Bây giờ vào việc chính là đi tìm một chỗ để làm nhà đã. Muốn đi xa thì bây giờ sẽ cần phải có một con thú bảo kê. Ở đây tôi thấy có một con Chikea Divine Tier. Cấp của nó thì cũng cao, nhưng không biết là nó ăn gì thôi. Tôi cứ ngó qua cái yên cưỡi của nó trước. Nó được chế tạo ở chỗ thần Artemis và yêu cầu cần có 3 linh hồn của Divine Tier. Cần kiếm món gì để chế tạo thì chỉ cần đọc thông tin trực tiếp ở trên cái món đó là sẽ biết được chế ở đâu và cần những gì. Đây cũng là cách mà tôi vừa tìm hiểu vừa chơi game đó. Để kiếm được những cái linh hồn đó thì chắc chỉ có một cách, đó chính là giết bọn nó thôi. Tôi định chơi bài cũ dụ nó xuống dưới nước để giết. Kế hoạch thì hay nhưng mà thực hành thì nó lạ lắm. Tôi tiếp tục hồi sinh ở trên cái hòn đảo đó, nhưng lần này tôi gặp một đối tượng khác. Nó là một con Stego Divine Tier và con này thì có thể thuần hóa bằng cách là đút ăn. Tôi lấy mấy quả mọng đặt xuống ô số 0 rồi bón cho nó ăn thì lại cho ăn được luôn. Sao nó không xuất hiện sớm hơn nhỉ? Nó mà xuất hiện sớm hơn thì có phải đỡ hơn không? Mấy cái kiểu thuần hóa đút ăn như thế này, lần 1 thì như thế, còn lần 2 thì sẽ phải chờ khá là lâu. Về thuộc tính và thông tin của bọn Divine Tier này, nó được cộng thêm 20% tốc độ di chuyển và x2 thu hoạch, có thể thuần hóa và lai giống được luôn. Hiệu ứng tấn công của nó là Divine Fire, tức là khi tấn công nó sẽ gây ra một cái hiệu ứng lửa cháy màu xanh. Đó là thuộc tính của bọn này đó. Còn về thuần hóa được con Stego này, thôi thì tôi cứ treo máy ở đây, 1-2 tiếng sau quay lại thì chắc là được rồi đó. Sau khi treo máy rất lâu thì nó mới chịu ăn lần 2. Kèm với đó là những lần sau, chỉ cần ăn được lần 2 là những lần sau nó sẽ dễ hơn rất nhiều, không có bị mất thời gian phải chờ nữa đâu. Thuần hóa xong thì hiện tại không có yên cưỡi, phải có linh hồn của bọn nó thì mới có thể làm được cơ. Chắc là tôi sẽ phải mang nó đi săn rồi. Trong lúc đi tìm mấy con Divine ở trên đảo này để săn, tôi có thấy một cái thính đỏ nó vừa mới hạ xuống. Bên trong cái thính có một vài món lạ và quặng mới lạ nữa. Đặc biệt là có một cái nón với chỉ số giáp là 1K9, được làm từ chất liệu titanium. Tôi mở công thức để xem toàn bộ cái bộ giáp đó nó như thế nào. Một số nguyên liệu trong đó thì nó rẻ, nhưng chỉ riêng cái titanium thì nó không hề rẻ đâu nha. Giáp này khi mặc lên sẽ được cộng 500% độ bền và được cộng thêm 500% giáp nữa. Chống nóng chống lạnh thì sẽ chống được tương đối thôi. Đồ của vị thần có khác nhỉ? Tôi nghĩ là sẽ còn nhiều bộ đồ như thế này nữa, chứ không hẳn chỉ có một bộ như này đâu. Và đây là thỏi titanium. Để chế tạo được một thỏi, nó sẽ cần phải có thỏi brass, đồng, than đá, magnesium, steel, toàn những nguyên liệu lạ thôi. Mỗi thứ nó yêu cầu là gần 10 thỏi. Trông thế chứ không phải là rẻ đâu nha. Tôi kiếm được một món như này cũng là may mắn lắm đấy. Tôi được gọi bây giờ đi săn linh hồn của Divine để làm yên cưỡi nào. Tôi quay lại chỗ con Chikea, vừa để trả thù mà vừa để lấy cái linh hồn của nó luôn. Hai con này thì là cùng hệ, cho nên nó không gây hiệu ứng cháy cho nhau. Đây là cái món linh hồn đầu tiên đây. Nó còn đi kèm một cái linh hồn màu đỏ nữa. Cái đó là của Rifu Tier đó. Bây giờ tôi định vượt con sông này, mà bơi qua đến bờ bên kia thì lại sợ chết đuối, và khả năng cao là còn bị cá nó đớp nữa cơ. Và tôi lại vừa nghĩ ra một cái trích lỏ khá là hay. Tôi lấy đà nhảy lên lưng của con Stego, rồi ra lệnh cho nó di chuyển vượt qua sông. Tôi thì chỉ cần nằm chờ trên lưng của nó và được nó rước qua sông, không hề tốn sức một chút nào cả, cũng không lo chết đuối, cũng không lo bị cá cắn nữa cơ. Mà chưa hết đâu, khi ở trên lưng của nó là cực kỳ an toàn nha. Phan này nếu như mà tôi đi bộ khả năng là tôi lên bảng đếm số rồi đó. Nhưng vì tôi đang trên lưng của con Stego nên mấy con thú hung dữ bên dưới nó chỉ có thể cắn vào con Stego thôi, và nó cứ cắn là sẽ bị đánh trả. Được của nó. Nhưng có một điểm bất lợi là khi gặp một con thú to hơn hoặc là ngang bằng với một con Stego thì tôi sẽ bị dính sát thương như này đây. Ôi, bọn Divine này nó gây hiệu ứng cháy khá là khó chịu nha. Không biết là những con tier cao hơn thì nó sẽ như thế nào. À còn nữa, những cái địa hình hiểm trở như này khả năng là người leo lên còn khổ ấy chứ. Nhưng đối với con Stego thì leo lên cái một, chỗ đó còn chưa là gì với cái vách núi cao này. Người thường leo trên chỗ này còn khó ấy chứ. Nhưng mà những tình huống này chỉ dành cho những lúc mà chưa có yên cưỡi thôi. Và đây là điều mà khả năng nhiều bạn khá là bất ngờ. Đến tôi còn há hốc mồm với cái pha này mà. Bình thường mà chúng ta đang cưỡi thú rồi bị rớt từ trên cao xuống, nếu thú chạm đất thì nó sẽ bị chết. Còn nếu kỹ năng hơn thì chỉ cần căn lúc gần chạm đất rồi nhảy ra khỏi yên là được, đúng không?
mấy pha như thế đôi khi vẫn hụt là bình thường. Còn đây tôi mới phát hiện ra một cái trích lỏ mới, đó chính là cứ nằm lì trên lưng của con thú rồi ra lệnh cho nó nhảy xuống dưới vực. Nếu như pha này mà đang đứng thì sẽ bị hỏng chân và chắc chắn là khi chạm đất sẽ chết. Nhưng khi nằm như này thì chắc chắn là không chết, và con khủng long thì chắc chắn là sẽ không làm sao luôn. Phát hiện ra một cái trích lỏ mới anh em ạ. Anh em lấy sách vở ghi chép lại, lúc nào cần dùng thì dùng nhá. Sau khi nhảy từ trên cao đó xuống dưới này, tôi có tìm được một cái mỏ mê tổ. Chỗ này mê tổ bao la luôn. Tôi đặt ngay một cái nền tạm xuống, rồi lấy cái trụ của thần Hephaestus ra. Tôi định làm một cái lò ở bên trong đó. Nguyên liệu thì có đủ rồi, nhưng cái trụ nó yêu cầu cần có năng lượng thì mới có thể hoạt động được. Hiện tại thì tôi chưa biết nó cần cái gì cả. Tôi thì đành phải chế cái lò của Vayla dùng tạm thôi. Sau khi có mê tổ, tôi đặt một cái bàn smithy xuống để chế một cái nỏ. Kèm với đó là một cái mũi tên móc bám nữa. Tôi đang có ý định là lên trên cao một chút để lấy một ít crystal, chứ tầm này mà không có ống nhòm thì nó hơi khó chịu một chút. Ây da, suýt nữa thì quên cái món quan trọng. Lên trên cao như thế mà không mang theo một cái dù thì tí nữa không biết là xuống kiểu gì luôn á. Khi tôi lên được trên cái đỉnh núi đó, may mắn sao trên này có luôn crystal. Không nhiều nhưng mà đủ dùng. Vừa mới gõ được mấy cái thì bất ngờ có mấy con Chodo nó phóng ra. May là tôi còn đang ngồi chứ đứng dậy quả đó thì mất cái chỏm đầu rồi. Tốc độ di chuyển của bọn này nó khá là nhanh, chắc là thú của rank tier hay sao á. Sau khi thoát được cái pha đó, tôi tiếp tục khai thác thì có một con Pegomastak nó lao tới. Tôi còn tưởng nó là con Chodon cơ. Nó cướp được cái đống quả trong túi của tôi. Thế là thành thú cưng của tôi luôn. Trên này nguy hiểm quá, tranh thủ lấy crystal rồi chuồn thôi. Sau khi khai thác xong, tôi thấy có một cái thính đỏ nó đang hạ xuống, đang hí hửng chạy đến để lấy, thì lại bị một con trồn hôi nó đớp một phát vào mông. Con này nó dí đúng khó chịu luôn. Bola thì không trói được nó. Pha đó mà không có dù thì chắc là gãy giò rồi. Cũng phải nhờ có cái mũ có chỉ số giáp cao mới đỡ được mấy cú đớp đó đấy. Mấy cái thính đỏ nó có vài đồ khá là ngon nha. Tôi còn lấy được cái quần có chất liệu bằng đồng nữa này. Chỉ số giáp có 1k9 luôn nha. Tính ra chỉ cần đi nhặt thính thôi là cũng đủ giàu rồi, đâu cần phải chế tạo cái gì cho nhức đầu. Còn có cả yên cưỡi của Terry nữa này. Ok, chuyến đi này cũng khá là thành công đó. Bây giờ thì quay lại chỗ con Stego nào. Trên đường quay lại thì tôi cứ gặp lại con heo lửa lúc trước. Có ống nhau mới biết là thuần hóa nó bằng cách nào. Không thấy yêu cầu là đút ăn hay là bắn ngủ gì cả. Nhìn cái thức ăn của nó, tôi thấy nó khá giống với con phượng hoàng. Khả năng cao là con này phải bị thiêu bằng lửa thì mới có thể thuần hóa được nó đấy. Ôi, đồ tôi nhận được càng ngày càng nhiều rồi. Còn có cả mấy cái bình XP nữa này. Trong lúc đang lọc đồ, tôi lấy cái trụ của thần Hephaestus ra để nghiên cứu. Tôi có mò mẫm và tìm được cách. Đầu tiên là sẽ phải chế cái Hephaestus Generator này. Nó giống như là một cái máy phát điện vậy đó. Phải chế một cái rồi lắp vào bên hông của cái trụ đó. Nhưng mà như này không thì nó chưa hoạt động được đâu. Sẽ cần phải chế cái cục crystal này nữa. Gọi dễ hiểu nó là cục năng lượng để cái máy này hoạt động đấy. Nó yêu cầu cần có trứng của Hephaestus. Thông tin trên cái món đồ đó thì nó ghi rõ hết rồi. Trứng đó thì được chế tạo trong cái túi đồ của con Gaia Dodo. Tức là phải thuần hóa một con Gaia Dodo thì mới có thể làm được cái quả trứng đó. Xem chừng để cái trụ này nó hoạt động được thì cũng khá là nhiều công đoạn đấy. Bây giờ tôi sẽ làm một cái yên cưỡi của con Stego. Linh hồn thì có đủ sẵn hết rồi. Có yên cưỡi bây giờ có thể đi kiếm được chỗ làm nhà rồi. Vừa mới đi được có mấy bước thôi là gặp ngay một con Demonic Cano. Demonic Tier nó được cộng 40% tốc độ, x4 chỉ số máu và x4 sát thương cận chiến. Có thể thuần hóa và lai giống được. Nó miễn nhiễm với cả lửa của bọn Riftful Fire. Riftful Tier là mấy con bờ tem màu đỏ lúc trước đó. Tôi phát hiện ra là lúc con Stego này đánh nhau, nó không thể spam quật đuôi được nha. Phải đánh từng cái thì mới có thể chính xác được. Nhưng mà bấm chuột spam là không trúng luôn kìa. Tầm này có yên cưỡi thì cũng khỏe hơn nhiều rồi. Mà con Stego giáp của nó cũng trâu. Cưỡi con này cũng khá là yên tâm. Ở chỗ này tôi thấy có một con Mammoth Heavenly. Tier Heavenly nó sẽ được cộng 40% tốc độ, x4 thu hoạch, có thể thuần hóa và lai giống được. Nó miễn nhiễm với cả lửa của Divine, tức là miễn nhiễm lửa của con tôi đang cưỡi đó. Tính ra là cơ chế của cái mob này, tier này sẽ khắc chế tier kia. Về sau mà muốn đánh nhau với con gì thì chắc là phải mang con này khắc chế con kia thì mới hiệu quả được. Bình thường thì tôi chỉ gặp cá sấu dưới nước thôi, còn đây là gặp luôn cá sấu dưới đất. Vẩy phát đuôi thì nó chết, rồi cái xác phóng từ dưới đất lên. Trông nó ảo vãi đài. Ôi, tôi vừa thấy con gì đúng không? Nó áp sát tôi một cái là biến mất tiêu luôn. Chưa kịp soi nó là con gì. Ngay gần đó tôi gặp một con Sapwing Tier. Ở tier này sẽ được x3 sát thương cận chiến, nhưng sát thương nhận phải cũng x3 luôn. Nó có thể ăn xác để hồi máu, và khi nó chết, nó sẽ xuất hiện một con Chrono Tier. Kèm với đó là khả năng gây hiệu ứng chảy máu. Tôi thấy nó bị đánh chết và không xuất hiện một con gì xung quanh nó cả. Chắc là tỷ lệ thôi. Trong xác của nó tôi có lấy được một cái món đồ, nó dùng để thuần hóa con Chrono Tier luôn đó. Hai loại Tier này giống như kiểu là hậu duệ của nhau hay sao ấy nhỉ? Con Sapwing chết thì lấy được đồ để thuần hóa con Chrono, giống như kiểu là đời trước báo đáp đời sau ấy. Đây rồi, sau khi hơn một tiếng di chuyển vượt biển thì tôi có tìm được một cái vị trí làm nhà khá là đẹp. View ở đây là view sông biển luôn, cao ráo và thoáng mát, sẽ không bị bất cứ một con nào nó làm phiền cả. Nó còn đang nằm giữa bản đồ nữa cơ. Bây giờ thì tôi sẽ dọn dẹp cái khu này rồi dựng một căn nhà ở đây luôn.
Dọn dẹp xong được cái chỗ này và tôi có tranh thủ ốp được một cái nền đá hình tròn, đặt lên trên đó mấy cái trụ của các vị thần nữa. Nhà tôi như này là đủ rồi. Có mấy cái trụ nó trang trí cho thì cũng đẹp hơn hẳn. Bây giờ tôi đặt thêm mấy cái bàn chế tạo nữa ra, rồi vận chuyển đồ vào thôi. Tình hình hiện tại là tôi sẽ cần phải đi tìm một con Perte để làm một con thú bay thôi, chứ không thể nào mà di chuyển đi lại bằng con Stego được. Giờ xuống phía dưới tìm một con Divine Perte là ngon nhất này, dễ bắt nhất luôn. Nguyên liệu làm yên cưỡi thì cũng đã có đủ hết rồi. Trước khi đi tôi có xem qua mấy cái mũi tên trong cái mob này. Nó có 3 loại mũi tên và nó cũng khá là dễ chế. Chỉ có điều là sát thương gây mê không cao lắm thôi. Chỉ có từ 20 đến 90 turbo trong 5 giây thôi. Đó là chưa cộng sát thương vũ khí nữa đấy. Nếu mà tính tổng sát thương của một phát bắn lại thì chắc là cũng lên được vài trăm cho đến 1000 turbo trong một lần bắn đấy. Nguyên liệu chế tạo thì cũng khá là rẻ và nó được chế tạo ở chỗ thần Artemis. Ok, bây giờ có thể đi săn bắt được rồi. Bây giờ cưỡi thú nhảy núi. Tôi không có dùng cách cũ nữa anh em ạ. Dùng luôn cách mới cho nó tiện. Cách này thì phải dùng xa nhà một chút, chứ mà ở trong nhà có mấy con thú thì chắc là lao xuống cùng luôn đó. Vừa mới xuống núi thì gặp ngay một con Perte thường. Tôi định bắt tạm nó luôn vì thấy cấp của nó cũng khá là cao. Tôi lấy bola ra trói nó lại rồi bắn ngủ nó, nhưng đen một cái là nó ngất ngay dưới nước. Tôi vẫn cầu may bỏ thịt vào người nó cho nó ăn. Đứng chờ một lúc thì nó vừa kịp ăn được một miếng thì nó lại hết oxy mà chết. Tôi thì vẫn cố gắng ăn được một miếng trước khi chết là cũng được rồi. Con đó nó vừa chết thì xuất hiện ngay một con Divine Perte, giống như kiểu nó vừa mới chuyển kiếp vậy đó. Tôi trói nó lại bằng bola rồi bắn ngủ nó luôn. Lần này thì không có ngất ở dưới nước nữa, cho nên sẽ yên tâm hơn. Thuần hóa xong tôi nhét nó vào cầu, rồi mang về nhà lắp cho nó một cái yên cưỡi. Như tôi đã nói trước đó, Divine Tier nó được cộng 20% tốc độ. Nó khá là phù hợp để làm thú di chuyển và thú farm tạm thời vào thời điểm đầu. Nhưng càng về sau thì sẽ cần phải đổi cái tier cao hơn, với cái chỉ số phù hợp với cái thời điểm hơn. Trong lúc tôi đang quậy phá xung quanh khu vực nhà tôi thấy có một cái thính nó đang hạ xuống. Từ lúc kiếm được đồ ngon trong thính là tôi hay để ý mấy cái thính nó đang hạ xuống lắm. Nhờ như thế mà tôi kiếm được 2 món công cụ được làm bằng chất liệu brass. Công cụ này thì được cộng thêm 50% thu hoạch và độ bền sẽ giảm chậm hơn. Cũng là đồ ngon đấy. Đây mới chỉ là brass thôi. Ngoài ra còn được một cái găng tay chất liệu bằng iron nữa. Lốt thính chưa bao giờ là cùi cả. Còn mấy cái trụ Hellfire Easter này thì nó vẫn chưa hoạt động. Bây giờ tôi sẽ đi nghiên cứu làm cái cục năng lượng của nó. Nó cần có trứng của Hellfire Easter, linh hồn và đá nữa. Thông tin thì nó ghi sẵn rồi. Chỉ cần đi bắt một con Gaia Dodo là giải quyết được vấn đề rồi. Mấy con Dodo đi dọc bờ sông thì sẽ thấy khá là nhiều. Ở đây có một con Divine Dodo này, có con Popdo nữa. Tên thì chắc là khác nhau, nhưng mà công dụng thì chắc chỉ có một thôi. Nó còn có cả Demonic Dodo nữa cơ mà. Tôi lấy bola trói nó lại rồi thuần hóa luôn. Đây là bên trong cái túi đồ của nó. Có công thức để chế tạo 2 loại quả trứng. 2 loại trứng này để làm cái crystal năng lượng đó. Nguyên liệu chế tạo quả trứng đó thì toàn là quả mọng thôi, cũng dễ làm mà. Dọc bờ biển đó tôi còn gặp một con Mothshop của Heavenly Tier. Con này nó sẽ được tăng 40% tốc độ di chuyển với x4 thu hoạch. Nó đòi ăn nấm hiếm. Nấm hiếm tôi có sẵn luôn. Tôi cảm giác là con Mothshop này nó to hơn bình thường thì phải. Lúc tôi cưỡi là không nhìn thấy tôi đâu luôn mà. Cảm giác nó to hơn hẳn hay sao ấy. Còn về cái độ farm x4 của nó, tôi thấy nó không nhiều hơn bình thường là bao nhiêu cả. Để rõ hơn về cái x4 thu hoạch, có lẽ là tôi sẽ cần phải bắt một con to hơn với cái lực farm tốt hơn thì mới biết được. Nhưng thấy tốc độ di chuyển của nó cũng khá nhanh đấy. Ok, vậy là nhà tôi tạm thời có một con thú farm x4 rồi. Sau đó tôi cứ bay loanh quanh khu vực gần nhà để khám phá. Tôi gặp một loài thú Guardian Tier. Nó là mini boss của thế giới này luôn đó. Khi giết nó sẽ rơi ra mấy cái vật phẩm cần thiết. Bên cạnh đó còn có mấy con rơi khổng lồ nữa. Mấy con này chỉ là grab farm đồ thôi, mà bọn nó target khá xa nha. Tôi chỉ cần đi vào đúng khoảng cách của nó thôi là ngay lập tức nó quay sang nó dí tôi liền. Mấy con này thì tôi không ngán, tôi quay lại xiên nó luôn đi chứ. Thực ra trước khi quay lại chơi nó thì tôi cũng phải nhìn qua máu của nó trước. Thấy máu nó ít thì mới dám quay lại đấy. Chứ nếu như mà thấy máu của nó nhiều quá là về nhà đắp chăn ngủ luôn rồi đó. Khi giết được mấy con rơi đó, tôi lấy được nguyên một cái túi đồ kit bồ đủ loại. Hóa ra là bọn rơi đó dùng để farm kit bồ anh em ạ. Cũng có giá trị phết đấy chứ. Còn con Guardian thì tôi có xuống gần hơn để xem hình dáng của nó. Khu vực này thì hơi tối, nhưng vẫn đủ nhìn được là nó đang đội một cái mũ phù thủy. Đang đứng hóng thì đột nhiên có một cái ánh sáng xanh nó nổi lên. Kèm theo đó là còn có một cái tiếng nhạc nữa. Theo phản xạ tự nhiên là tôi quay đầu bỏ chạy luôn. Nó là một con Mediaoris Wyvern. Bọn này nó là rồng nguyên tố. Nó nằm trong danh sách Wyvern đấy. Ui, nó thả cái gì đó mà trông phát nổ khá ghê nha. Cứ mỗi lần đến gần nó sẽ thả mưa thiên thạch. Và mấy cái cục đó nó chạm đất, nó có cái hiệu ứng sóng âm nổ. Con này thì không thuần hóa được. Chắc là sẽ có cách nào đó để tái tạo lại nó đấy. Tôi thấy nó cũng không làm gì được tôi cả, cho nên tôi quay lại xiên nó luôn. Lúc nó chết tôi lục cái xác của nó, có lấy được mấy cái vảy và cả cánh của nó nữa. Vậy thì chắc là đúng rồi, mấy cái món này dùng để tái tạo lại nó này. Vừa mới giết được con Wyvern xong thì tôi khá là hừng, nhưng nó cũng không hừng được bao lâu cả. Trong một phút nông nổi, tôi lại lao thẳng vào con Guardian để cắn. Vừa mới cắn được một phát là bị phản lại một cái sát thương bị choáng. Ngay lập tức là con Perte không thể nào bay được nữa. Cái này là tự cắn tự chịu luôn này.
Và nhờ như thế mới được một vé về nhà sớm. Vừa mới bắt được con thú bay còn ngồi chưa nóng đít nữa, mà bây giờ đã phải đi bộ rồi. Nên là tôi có thêm cái mob bia mộ, cho nên đồ trong người vẫn còn. Con đâu đâu với con mốt chốp thì vẫn có thể mang về nhà được. Tôi mở túi đồ của con đâu đâu và chế thử vài quả trứng, rồi mang mấy quả trứng đó đi chế tạo mấy cục năng lượng bên trong cái máy phát của Hephaestus này. Chế xong cái bật máy là có thể hoạt động được luôn. Cách nó dùng thì không khác gì cái máy phát điện cả, chỉ có điều cái công đoạn chế tạo nó hơi phức tạp thôi. Bây giờ tôi sẽ chế tạo thử cái lò nung của mob để xem nó hoạt động như thế nào. Ngoại hình cũng khác, bên trong lò thì có thể nướng được cả thịt, và tốc độ nung của nó cũng khá là nhanh nha. Công thức thì vẫn là 2 thô 1 thỏi, nhưng với cái tốc độ này thì ăn đứt cái lò của vanilla rồi. Với tốc độ như thế này thì chuyển hết sang cái lò của thần này dùng cho nó ngon chứ nhỉ. Nhà cửa tạm thời như thế cũng đã ổn rồi. Tôi phóng xuống dưới kiếm lại một con thú bay mới. Trong lúc chờ nó ăn, tôi có mò mẫm trong cái bảng công thức, thấy mob nó có cái lọ tên Minh nữa. Cái lọ này nó cũng khá là xịn, chỉ cần bắn ngủ thôi, rồi bỏ cái lọ này vào cho nó uống, sẽ không cần phải chờ thời gian ăn, mà cũng không cần biết là nó ăn cái gì, chỉ cần một lọ là có thể tỉnh luôn. Nguyên liệu chỉ cần 500 Meso Berry và 500 Narcotic Berry thôi. Xem chừng là cái lọ này cũng ngon nha. Lọ thuốc đó được chế trong trụ của thần Artemis. Tốc độ chế tạo thì nó khá là chậm. Khả năng tương lai mà lâu quá là tôi sẽ phải config lại file game đấy, chứ tôi thấy cái khoảng thời gian chế tạo nó hơi lâu rồi đấy. Ngoài ra bên trong này nó còn vài thứ khác nữa. Ví dụ như một cái bola này, thời gian cooldown mỗi lần néo là 5 giây, và hình như là có thể trói được mấy con thú lớn thì phải. Không biết là có phải hay không nữa. Tôi chế thử ngay một cái, rồi ném con Stego của nhà tôi thì nó lại không trói được. Còn trói con Dodo thì bola thường vẫn trói được bình thường. Cái này nó còn có độ bền nữa anh em ạ. Tính ra cái bola vô hạn tôi đang dùng vẫn là nhất rồi. Sau khi thử vài món đồ đó xong, tôi quay xuống chỗ con bờ te thì nó cũng đã tỉnh rồi. Tiếp tục đi khám phá thế giới nào. Tôi quay lại khu lúc trước mà con bờ te của tôi nó chết, và gặp một con Pegasus ở đây. Nó là Divine Tier luôn. Con này nó khá là hung dữ. Tôi chỉ cần đến gần một chút thôi là nó quay sang nó dí tôi liền. Tôi lựa thế bay xa ra một chút, rồi lấy bola trói nó lại. Lúc bắn ngủ tôi mới nhận ra to bo của nó là 25k cơ. Bây giờ bắn chắc chắn là không ngất được nó rồi. Bắn thêm được vài mũi là nó bay mất tiêu à. Cái này phải tìm một cách khác rồi. Ngay gần đó tôi thấy một con rồng nhỏ, nó không có thanh to bo luôn. Chắc là con này phải đánh nhau với nó mới hiện cái thanh to bo của nó lên. Tôi có thử bay đến gần để xem nó hiền hay là dữ, nhưng đó cũng là quyết định dại dột nhất của tôi luôn. Con rồng đó nó quay sang nó dí tôi, nó khạc lửa nó đốt mông tôi. Tốc độ bay của nó thì cực kỳ nhanh, không thể nào thoát được cái pha này anh em ạ. Tôi có bay ngang qua mấy con thú để đánh lừa nó, nhưng ý chí kiên định của nó không hề phân tâm một chút nào cả. Nó vẫn cứ dí tôi thôi. Và thế lại thêm một con bờ te nữa lên bàn thờ. Bản thân tôi thì vẫn giữ được cái mạng, nhưng cũng thòi thóp chứ có ổn áp gì đâu. Mỗi tiền sư còn chó. Tôi định kiếm lại cái túi để lấy cái yên cưỡi mà không thấy đâu cả. Không hiểu là cái túi nó rớt ở đâu rồi. Cái khu chỗ đó thì nó gần nhà tôi lắm, đi có mấy bước là về đến nhà rồi. Ở đây vừa xuất hiện một con Pegasus này. Nó xuất hiện ngay gần nhà tôi luôn này. Và đúng lúc tôi vừa mới nghĩ ra được một cách để thuần hóa nó. Đầu tiên là tôi sẽ quăng bola để chó nó trước. Lúc nó bị chó nó sẽ rơi xuống, tôi nhanh tay đặt một cái tấm nền và dựng lên mấy cái khung tường cửa để làm một cái lồng như này. Khi cái bola nó hết tác dụng, con Pegasus nó sẽ xổng ra và nó sẽ lọt thỏm vào trong cái bẫy đó. Thế này thì bay làm sao được nữa. Giờ cứ thoải mái mà bắn thôi. Mấy con ngựa bình thường thì sẽ cần phải đút đồ ăn, còn mấy con Pegasus này thì phải bắn ngủ nhá. Và thay vì cho nó ăn trái cây thường, tôi cho nó ăn kit bồ luôn. Nhà kit bồ trồng được mà lo gì. Tưởng đâu bắt khó thế nào, ai ngờ dễ quá trời. Nhưng mà con này nó chỉ được cái ngoại hình thôi, chứ sát thương của nó yếu lắm. Căn bản là con này nó nằm trong cái tier ở thú farm, chứ không phải là thú đánh nhau, cho nên sát thương của nó thấp cũng là bình thường thôi. Ở ngay gần nhà tôi xuất hiện một con bọ ngựa. Tôi chỉ định dụ nó ra chỗ khác thôi, để tránh khi nó đến gần nhà tôi nó phá nhà. Nhưng tôi lại quên mất cái bọn này nó có khả năng phản đòn choáng. Và thế lại thêm một con Pegasus nữa lên bàn thờ ngồi chung. Con bọ ngựa đó nó chém cho mềm người, mà nó lại là Guardian Tier nữa chứ. Thế là giờ phải đi bắt thêm một con thú bay mới rồi. Tôi làm lại ngay một cái yên cưỡi mới, rồi chạy xuống phía dưới bắt vội một con bờ te mới. Sơ suất như thế là đủ rồi anh em ạ. Từ bây giờ trở đi là tôi sẽ không để chết nữa đâu. Và để tìm thú dễ hơn, tôi lặn xuống dưới biển để nhặt một ít ngọc trai, dùng nó để làm một cái máy tìm thú. Lúc đó muốn tìm con gì nó cũng dễ hơn nhiều. Trong lúc đó tôi còn gặp một con rái cá trong Heavenly Tier. Nó được cộng 40% tốc độ di chuyển và x4 thu hoạch. Theo như thông tin của mod tôi tìm hiểu được thì nó vẫn có thể thuần hóa giống như Vanilla thôi, chỉ cần giết cá rồi kéo đến cho nó ăn là được. Ngoại hình của con này nó khá là to, nó làm tôi nhớ đến cái series Eternal. Cũng có con rái cá to y chang như này, chỉ có khác cái là về chiêu thức. Con này thì không khác gì là Vanilla cả, chỉ có cưỡi và cắn. Nó mà giống Eternal thì bá quá nhở. Trong lúc tôi đang loanh quanh nghịch ngợm ở cái khu đó, tôi gặp một con Gigano của Riftful Tier. Máu của nó là 80k, ngang với cả một con Gigano Vanilla. Nhưng con này nó khác một cái là của mob, chỉ số của mob chắc chắn là sẽ mạnh hơn rồi. Tôi có dụ nó xuống dưới nước để cắn thử, mà con rái cá này nó cắn yếu quá.
cắn như kiểu gãy ngứa vậy đó. Sát thương thế này thì bao giờ mới chết. Còn bị nó đớp lại trong phát cũng khá thốn. Thôi bỏ qua nó thôi. Bỏ qua con Gigano. Tôi gặp một con Baryonyx của Heavenly Tier. Con này nó mắc cấp luôn. Tôi đang định tìm cách để bắt nó thì nó lao đến quật đuôi làm choáng tôi. Choáng của nó đúng lâu luôn. Lúc tôi tỉnh lại được rồi thì lại bị con đó nó dí. Còn con rái cá thì không hiểu nó đang làm gì nữa. Nó cứ chạy lòng vòng không chịu cứu thôi. Lúc tôi gần chết rồi thì mới leo lên được người của nó. Tôi quyết định là quay sang cắn nó luôn. Chứ tầm này chạy là không chạy nổi nữa rồi. Nhưng mà con Baryonyx này sát thương nó lỗi vãi chưởng luôn. Không hiểu sao nó đang cắn có mấy chục sát thương mà tự nhiên nó nổ một phát hơn 600 sát thương. Thế là biết kết quả luôn rồi đó. Tưởng đâu ăn được nó, thế quái nào lại thành bữa ăn cho nó luôn. Trước khi thành bữa ăn cho nó còn hành hạ tôi như này nữa chứ. Trông có cay không này. Cũng hên pha đó chỉ có mất một con rái cá thôi, chứ thú bay thì tôi vẫn còn. Hiện thể về nhà thì tôi sẽ làm một cái máy tìm thú. Có cái máy này thì bây giờ muốn tìm con gì thì nó cũng dễ hơn nhiều. Có lẽ là tôi sẽ cần phải tìm một con gì đó có sát thương cao và trâu bò hơn để bảo kê tôi nữa. Những con thú mà tôi đã gặp trước đó, theo thông tin của những tier mà tôi đã thấy, tôi thấy có dòng Saving tier này. Khi nó chết, nó sẽ xuất hiện một con Chrono tier. Chrono tier sẽ được giảm 65% sát thương nhận vào và khi ăn xác sẽ được hồi máu. Khi bọn Chrono tier nó chết, nó sẽ sinh ra Decaying tier. Decaying tier nó có thông tin khá là ghê. Chỉ số của nó được x6, tức là bất kỳ chỉ số nào trên người của nó cũng đều được x6 hết. Nó còn được cộng thêm 1.5 tốc độ nữa. Khi con Decaying nó chết thì nó lại xuất hiện ra con Chrono tier. Hai con này giống như kiểu là hậu duệ truyền kiếp của nhau vậy đó. Con này chết thì xuất hiện con kia chết thì xuất hiện con này. Chỉ có điều là tôi không biết là tỷ lệ của nó như nào thôi. Tôi sẽ đánh dấu một con rồi tìm đến vị trí đó để giết nó thử. Con đầu tiên này có vẻ nhân phẩm không tốt cho lắm. Ôi rồi, con rồng đâu ra xuất hiện đây? Nó bay đến ăn xác làm tôi hú hồn. Và đấy mà tôi lao xuống gom xác thì chắc là xác định luôn. Tôi tiếp tục đi đến con thứ hai thì lại bị một con Wyvern nó dí. Con này nó là Toxic ATM Wyvern. Máu của nó là 34k. Không biết là có mạnh hay không, nhưng tôi hiện tại là không muốn mất thú bay nữa đâu. Cho nên là cứ bay thật xa nó ra cho nó an toàn. Tốc độ con thú bay của tôi cũng được cải thiện rồi, cho nên cắt đuôi bỏ sang nó thì không phải là khó. Con Saving lần này là một con Cano. Máu của nó thì chỉ có một k2 thôi. Lúc nó vừa mới chết, nó xuất hiện ngay một con Chrono Rex. Cấp của nó thì chỉ có 160. Thật sự là không phải là cao lắm đâu. Tôi tìm góc đứng cao để bắn ngủ nó, nhưng mới bắn được có mấy cái thì nó quay đầu bỏ chạy mất tiêu. Tôi lấy thú đuổi theo nó thì đúng lúc nó gầm lên rồi dính cái hiệu ứng choáng của nó. Nó chỉ là bị choáng thôi chứ không phải là bị cấm bay rớt xuống đâu. Con Pte của tôi nó đâm thẳng vào tường và bị choáng mất 10 giây. Trong khi đó thì ngay dưới chân tôi là một con người đá Demonic, nên là chưa đủ tầm với, chứ không là ăn đấm vào mồm rồi. Thoát được cái pha đó, tôi lại tiếp tục tìm một cái góc để đứng, nhưng mọi chuyện nó lại không hề suôn sẻ một chút nào cả. Lại có một con chó gì đó từ phía sau nó đẩy tôi xuống. Quả này không bật dù kịp chắc là gãy chân rồi. Nó cũng là một con Agent Saving luôn. Tôi chạy thẳng qua cái hầm đá đó rồi dùng nỏ móc bám để đu lên trên cao hơn. Cứ tưởng thế là thoát rồi, nhưng nào ngờ đâu lại xuất hiện mấy con rơi khổng lồ. Nó dí cho đúng khổ luôn. Thật sự là khổ hết phần thiên hạ rồi. Tôi lại tiếp tục chạy rồi nhảy xuống phía dưới. Thế quái nào bên dưới đó lại có con chim không cánh đang chờ sẵn đấy chứ. Ngay khi lúc đang rơi, tôi nhanh tay mở cái túi đồ ra và lấy con Pte trong túi của tôi ném ra ngoài. Lúc chạy tôi cố gắng gọi cho con Pte nó đi theo và tạo cơ hội cho tôi leo lên người của nó. Nhờ thế mà thoát được cái pha đó. Thoát mồ hôi hột luôn anh em ạ. Cũng chỉ tạm mấy con chó này nó phá đám tôi thôi ấy. Tôi quay lại cho con Chrono Rex để xem tình hình của nó thế nào rồi. Nó đang đánh nhau với một con Demonic Saboteur. Tuy là con Chrono được giảm 65% sát thương nhận vào, nhưng gặp phải một con Demonic cấp 448, nó lại còn được x4 máu và được x4 sát thương cận chiến, thì làm sao con Chrono có thể chịu nổi được. Có khi là tôi phải suy nghĩ lại chứ. Không biết là có nên bắt con Chrono hay không nữa. Chứ kiếm con Chrono thì hiếm, mà nó lại còn yếu như thế này thì lại hơi phí nha. Con Chrono thì chỉ được cái là có chiêu làm choáng thôi, chứ ngoài ra là không có gì khác cả. Nội tại thì gọi là được tầm trung. Nhưng nếu như giết con Chrono, nó sẽ xuất hiện một con Decaying. Con Decaying nó sẽ được x6 chỉ số. Có lẽ đó sẽ là một con thú ngon đấy. Ok, đổi mục tiêu. Bây giờ tôi sẽ đi giết Saving tier để kiếm Chrono tier, rồi giết tiếp để săn Decaying. Không biết là tỷ lệ xuất hiện của nó là bao nhiêu. Hy vọng là không quá thấp. Trên đường đi tôi có gặp một con Demonic Griffin. Cấp của nó là 416. Tính ra là bắt con này xong đổi sang đi săn là cũng hợp lý này. Chứ con Pte là thú farm, chứ không phải là thú đánh nhau, cho nên nhiều khi sát thương nó gây ra là không được cao. Trên đường quay về lấy đồ để bắt con Griffin, tôi ghé qua chỗ bọn Hải Ly để mượn một ít xi măng về dùng. Khi nào không dùng nữa sẽ trả. Tôi mang cái đống xi măng đó về làm một cái khẩu súng bắn lưới. Nó dùng để trói Griffin đó. Và tôi có mang theo mấy cái cổng nữa, để khi bắn trói nó bằng súng bắn lưới xong, tôi lấy mấy cái cổng ra để đóng cho nó một cái chuồng. Vì trói thì nó sẽ không có nhiều thời gian. Đóng một cái chuồng cho nó cẩn thận. Nó là 77k turbo chứ có ít đâu, cũng sẽ phải tốn khá là nhiều mũi tên đấy.
Sau cái thuần hóa xong thì tôi có mang nó đi cày điểm để test xem sức mạnh của nó như thế nào. Nó thì không có chiêu thức gì cả, chỉ có nội tại là tăng 40% tốc độ, x4 máu và x4 sát thương cận chiến thôi. Được x4 mà tôi thấy sát thương của nó vẫn hơi yếu thì phải, nhưng chỉ cần tăng một vài điểm cho nó thôi là nó lên hẳn 1k luôn. Con Griffin này nó cũng có yên cưỡi của nó nữa. Giáp của yên cưỡi này chỉ có 25, thật ra thì nó hơi ít, nhưng có là tốt lắm rồi. Tiện thể đang ở nhà thì tôi sẽ đặt một cái bàn dịch chuyển ở nhà luôn, để có gì đi đi về về cho nó dễ. Rồi lại tiếp tục lên đường đi săn xếp Vinh tiếp. Mục tiêu vẫn là đi cây anh thôi. Trong lúc đó tôi có gặp một con Ghastly Tear. Bọn này chỉ số được x2 cho đến x4, không thuần hóa được, và tác dụng duy nhất của nó là chỉ có thể giết để nó xuất hiện ra mấy con nguyên tố thôi. Và đồ đạc khi giết nó thì nó chả rơi ra một cái gì cả. Sau đó tôi đã dành ra không biết bao nhiêu thời gian để đi săn đi cây anh Tear. Không biết tỷ lệ của nó là bao nhiêu, mà không hề thấy mặt mũi một con nào cả. Không biết là game nó có lừa hay không nữa cơ. Để an ủi, tôi quyết định là sẽ thuần hóa một con Chrono Baryon X này luôn, coi như là phần thưởng đi săn 3 tiếng đồng hồ vừa rồi đi. Thức ăn thuần hóa của nó là cái cục đá này. Nó được lấy từ xác của con sếp Vinh khi chết đấy. Cục này thì chỉ có giết bọn nó thì mới có thôi, và chỉ cần cho ăn một cục là xong rồi. Trong lúc loanh quanh đi khám phá tiếp, tôi gặp một con Misty Banshee Wyvern. Tiếng hét của nó khiến mấy con thú xung quanh bất động trong 10 giây. Nó còn hất tôi ra khỏi yên nữa cơ. Con Griffin thì bay không nổi, khó chịu vãi đài. Nó tấn công liên tục luôn, nên là tôi còn núp được dưới người con Griffin đấy, chứ không là xanh cỏ rồi. Con này nó khó chịu ác, cứ lao vào định tấn công nó là nó hét cho một tiếng là rụng như sung rụng luôn. Dùng súng bắn lưới cũng không trói được nó. Thay vì thế tôi hít sáo chuyển chế độ tấn công cho con Griffin để cho nó tự xoay sở và tấn công con khốn đó. Nhờ như thế mới giết được nó đấy. Lúc giết được nó thì tôi nhận được vảy và cánh của nó nữa. Mấy cái này chắc dùng để tái tạo lại nó thôi. À, đây là con nguyên tố khi giết con Ghastly Tear này. Giết con Ghastly Tear thì nó xuất hiện một con nguyên tố điện. Trông nó đánh nhau với một con Parasaur đánh mãi không chết. Cảm giác con này nó hơi phế thì phải. Tôi bay theo nó để bắn ngủ nó để xem sao. Lúc cưỡi nó thì thật sự là nó yếu thật anh em ạ. Sát thương đấm cơ bản chỉ có 160 thôi. Được cái là sát thương ném đá được 800. Bọn này chắc chỉ để trưng bày thôi chứ làm được gì đâu. Loanh quanh khu đó tôi lại gặp một con Banshee Wyvern nữa. Bị nó khạc cho tí thì chết, nên là tôi còn nhanh tay thu nó vào kịp. Rồi cũng nhanh tay thả được con Griffin ra thì mới cứu được cái pha đó đấy. Tính ra con Demonic Griffin này nó làm hết rồi còn đâu. Sau đó tôi có dạo qua khu băng tuyết và gặp một con King Kairoko, trông ấy như lãnh chúa của bọn cánh cụt vậy đó. Đầu thì đội vương miện, tay cầm quyền trượng lửa luôn mà. Trông cũng ngầu phết đấy chứ. Tôi ra đòn tiện nó lên bảng đếm số luôn. Và nó tặng cho tôi một cái món để triệu hồi lại con đó. Tức là thay vì bắn ngủ để thuần hóa thì con này chỉ cần giết nó, rồi nó trao tặng cho tôi một cái phiên bản để triệu hồi. Và triệu hồi ra là thuần hóa sẵn luôn. Cũng là một cách thuần hóa đấy. Con này tôi thấy nó có đúng một chiêu thức một, đó là chiêu triệu hồi ra đệ. Hình như là mấy cái lần triệu hồi là không giới hạn nha. Tôi cứ bấm triệu hồi là nó xuất hiện ra một đàn nữa. Trông có vẻ như là spam liên tục được luôn đó. Nhưng mà bọn được triệu hồi này thì nó yếu lắm. Đánh nhau với mấy con sói mà đánh không nổi. Bị nó cắn cho vật vã quá trời. Trông như kiểu cứ lao vào là chết đấy. Bên khu băng tuyết này còn có cả Phượng Hoàng nữa cơ. Phượng Hoàng này là phiên bản thiên thần. Mấy con này thì phải dùng lửa thì mới có thể thuần hóa được. Tiện đường đi khám phá, tôi tranh thủ săn thêm một vài con xếp Vinh nữa luôn. Lần này nó cũng xuất hiện một con Chrono. Giết xong con Chrono thì nó xuất hiện ra con Ghastly Tear, chứ không phải là một con Decaying. Hay là do con Decaying nó bị lỗi quá, xong rồi nhà phát triển mob loại bỏ nó nhỉ? Cũng có thể lắm đấy. Cái này thật sự là tôi không rõ lắm nha. Nhưng khi giết con Ghastly Tear này, nó lại xuất hiện một con Virulent Tear. Con này được x2 đến x4 chỉ số. Đòn đánh của nó có thể tăng turbo. Được sinh ra từ Ghastly, có thể thuần hóa được. Đây cũng là một loài thú Tear hiếm đấy. Nó có thể thay được vũ khí gây mê luôn anh em ạ. Con này nó xịn cực kỳ luôn. Để về sau tôi sẽ cho anh em thấy. Chuyến đi vừa rồi tôi không kiếm được Decaying, nhưng dù sao thì cũng kiếm được vài con thú cũng khá là mới. Cũng an ủi được phần nào đấy. Hiện tại về thú farm nhà tôi thì chỉ có một con Mostrob này thôi. Nó cũng trong tier x4 farm, nhưng với lực farm của nó thì không phải là ngon. Không thể nào đáp ứng được cái chỉ tiêu mà tôi đang cần. Tôi mở máy tìm thú lên để xem danh sách Heavenly. Trong đó không có con Doedicurus farm đá, không có cả Ankilo để farm metal nữa luôn. Lựa đi lựa lại thì tôi chấm được một con Mammoth thôi. Nó dùng để farm gỗ, farm thát và farm quả mọng cũng khá là ngon. Mà nếu như là chỉ số x4 farm thì chắc là khủng khiếp lắm đấy. Tôi đánh dấu đại một con trong danh sách đó, rồi lên đường đi thuần hóa nó luôn. Yên cưỡi của nó được chế ở chỗ của thần Dementor. Nó cũng khá rẻ thôi. Sau cái chế yên xong thì tôi mang nó đi farm thử luôn. Và đây là cái lực farm của nó này. Đúng là tôi không hề chọn sai thứ anh em ạ. Nó farm đúng đã luôn. X4 chỉ số farm cơ mà. Tương lai là tôi cần rất nhiều gỗ, nên cần phải có một con thú farm cỡ này thì mới chịu được.
Gỗ mà tôi muốn nói phục vụ cho cái việc này đây. Đây là 3 cái tổ cực kỳ quan trọng nha. Nó sẽ có cái tổ hài ly dùng để sản xuất ngọc trai divine. 1k gỗ chỉ được 1 cục thôi đó. Đó là lý do tại sao tôi cần nhiều. Bên này là một cái tổ sói, nó dùng thịt thối để sản xuất ra một cái virus bệnh dại. Còn cái thứ ba là cái tổ kiến, nó sẽ sản xuất ra cái pheromone của kiến, nhưng nó yêu cầu cần có mật ong cơ. Cái loại mật ong này thì nó hơi lạ, tôi còn chưa thấy nó bao giờ cả, cũng chưa biết phải kiếm nó ở đâu hết. Có lẽ là tôi sẽ cần phải tìm hiểu thêm đấy. Những thứ bên trong mấy cái tổ này là dùng để triệu hồi boss và triệu hồi mấy con thú mạnh. Nó sẽ giúp tôi đánh boss nữa đấy. Thời gian chế tạo của mấy thứ này nó rất lâu, cho nên tạm thời tôi cứ để đó trước đi. Trong lúc đó tôi vào cái trụ của Poseidon để làm một cái yên cưỡi cho con Parion X Chrono, sau đó mang nó đi test thử kỹ năng. Con Chrono này có kỹ năng gầm thét làm choáng sinh vật xung quanh, choáng cũng khá lâu nha, đứng bất động trong 10 mấy giây luôn cả. Sát thương cơ bản của nó cũng cao, nội tại của nó là cứ ăn xác là sẽ được hồi máu, cũng khá hay đấy. Cái chiêu choáng này nó chỉ được có 10 mấy giây thôi, chứ nó mà lên đến 1-2 phút thì chắc là bá vãi chưởng luôn nhỉ. Con Dreadful Indominus Rex vừa rồi thì nó hơi yếu, cho nên tôi mới dùng để test sát thương đó. Phía trên này tôi phát hiện ra một con xịn hơn này, cấp cao hơn, chỉ số cũng cao hơn. Nhà tôi cũng chưa có con thú nào ở tier này cả. Tôi mang một đống vật liệu lên để làm một cái bẫy mà tôi hay thường dùng. Các bạn hay xem tôi thì chắc là biết cái bẫy này thôi. Bẫy này chuyên dùng để bắt Gigano luôn á. Làm bẫy xong tôi dụ nó chạy vào trong cái bẫy đó. Cái bẫy này lợi hại lắm, một khi đã bước vào rồi thì không thể nào bước ra được. Ok, bây giờ có thể thoải mái mà bắn ngủ nó rồi. Nhưng khi tôi bắn hết hơn 200 mũi tên và gãy mấy lần nỏ thì nó chỉ được 200k turbo thôi. Thế này thì không biết đến bao giờ mới xong luôn. Tôi mở bảng công thức để xem có cái đạn ngủ nào xịn hơn không, và tìm được một cái loại đạn của súng trường. Cái loại đạn cùi cùi của cái này nó cũng phải là 180 turbo trong 5 giây, gấp đôi cái mũi tên mà tôi đang dùng luôn. Nó còn có loại 400 turbo nữa cơ. Tôi quay về nhà làm ngay một cái khẩu long neck rồi xem lại cái công thức của cái đạn ngủ đó. Nó cần có loại Glitter Gaia Narcotic để chế được cái món đó, cần có 75 quả đen, Sativa Búp. Cái Sativa Búp này hình như là một cái loại phấn hoa gì đó thì phải. Kèm với đó là 20 miếng thịt thối nữa. Bây giờ thì tôi sẽ cần phải tìm hiểu cái món Sativa này. Theo như tôi được biết, nó phải được chế bên trong cái trụ của Dementor. Đầu tiên là phải chế cái bàn của thần này trước. Cái bàn này dùng để chế tạo hạt giống đấy. Sau đó là đặt bên hông cái trụ, nó sẽ nhận năng lượng của cái máy phát điện kia luôn. Bên trong này có thể chế tạo được cái hạt giống Sativa đó. Nó phải trồng và lấy thành quả thì mới có được cái Sativa Book. Nhưng trồng cây trong này nó nhàn lắm anh em ạ. Chỉ cần chế một cái chậu trồng cây của thần thánh này thôi. Chậu trồng cây này nó khá là đặc biệt, không cần bón phân mà cũng không cần phải tưới nước luôn. Cái chậu này nó tự túc hết luôn mà. Chỉ cần đặt cái chậu ra, bỏ hạt giống vào bên trong, rồi bấm cái nút ở giữa để nó kích hoạt lấy nước và phân bón. Như thế là xong rồi. Nước thì luôn luôn đầy, phân bón thì luôn luôn có sẵn, không cần phải làm bất cứ một thứ gì cả. Lắp thêm một cái mái nhà kính nữa cho nó năng suất là được rồi. Trong lúc chờ đợi thì tôi có tìm được một cái cổng này. Nó dùng để triệu hồi boss, cũng như là có thể triệu hồi được mấy con sinh vật có thể thuần hóa mà ngoài tự nhiên không có. Bên cạnh đó còn cái Wyvern Strike này nữa. Tôi đoán nó là cái chỗ để tái tạo lại mấy con Wyvern mà tấn công tôi trước đó đấy. Trong công thức của cái tượng đó, tôi thấy có cái Omega Wyvern DNA là tôi không biết phải kiếm ở đâu thôi. Khả năng là cái phần của Wyvern này thì để anh em tìm hiểu nhá. Còn đây là cái ngoại hình của cổng Gaia đây. Trông nó cứ huyền bí kiểu gì ấy nhỉ. Và nó cũng là nơi triệu hồi mấy con boss từ yếu cho đến mạnh. Ngoài ra có thể triệu hồi mấy con thú mà ngoài tự nhiên không có. Bọn thú này thì có thể thuần hóa, sau khi thuần hóa thì còn có thể tiến hóa lên 3 cấp nữa cơ. Chỉ số của nó cũng sẽ được tăng theo mấy lần tiến hóa luôn. Toàn bộ nguyên liệu của boss và mấy con thú đó nó đều phải dựa vào mấy cái tổ này đây. Thực ra nó vẫn còn thiếu một cái giếng ma thuật này nữa. Giếng này dùng để làm lọ nước ma thuật, mà lọ nước ma thuật đó được làm từ cái ngọc trai từ bên cái tổ hải ly này. Thời gian chế tạo của mấy cái món này nó lâu dữ luôn anh em ạ. Trong lúc đó thì nên làm một cái thứ khác thôi. Cái đạn xịn nhất 400 turbo thì hiện tại cái cây trồng nó vẫn chưa có nhiều nên chả làm được bao nhiêu cả. Cho nên tôi quyết định là quay xe làm cái đạn 180 turbo. Làm cái đó dùng tạm thôi chứ về sau đâu có dùng nữa đâu. Con Indominus Rex nó vẫn đang đứng chờ ở đó, chắc nó cũng sốt ruột lắm rồi đó. Yên cưỡi của nó được chế ở chỗ thần Ares nha. Làm xong cái yên cưỡi là mang nó đi test luôn. Sát thương cơ bản cũng được gần 3k. Căn bản là sát thương của con Indominus Rex này nó cũng đã mạnh sẵn rồi, cho nên nó có được cái sát thương này thì tôi cũng không bất ngờ cho lắm. Trong lúc đó tôi có gặp một con đô đô màu đỏ. Lúc trước nhìn từ xa thì không biết nó là con gì, bây giờ thì mới biết nó là một quả bom di động. Nó nổ một phát là 4k sát thương luôn. Nên là chỉ có thú nhận sát thương thôi, chứ người cưỡi thì không bị gì. Người mà nhận được cái sát thương đó thì chắc là chết luôn đấy chứ. Hiện tại nhà tôi thì cũng khá ổn rồi, nhưng vẫn còn thiếu con thú farm ở không metal. Tôi sẽ cần phải kiếm một con Ankilo. Trong máy tìm thú thì chỉ có con Divine Ankilo thôi. Nó cũng là con ngon nhất rồi, vì nó được x2 chỉ số farm mà. Cho nên là tôi sẽ đánh dấu và đi bắt một con luôn. Trong chuyến đi đó tôi cứ tiện tay bắt thêm một con Doi farm đá nữa. Thế là nhà tôi có thêm một cặp farm x2 nữa rồi.
Về cơ bản thì con Ankilo nó farm metal cũng đã ngon sẵn rồi. Đây nó còn được x2 chỉ số farm nữa, cho nên cái số lượng nó farm được cũng khá là nhiều. Ngon rồi đấy. Bây giờ tôi sẽ bắt đầu nghiên cứu cái phần mật ong này, nguyên liệu để triệu hồi boss trong cổng Gaia đó. Những nguyên liệu còn lại thì không khó, chỉ có pheromone của kiến và cái món mật ong lạ kia thôi. Trong mob thì không có wiki, cho nên chỉ có cách là mò mẫm thôi anh em ạ. Và cũng may mắn là tôi có tìm được cái công thức, đó là từ cái cây bee tree này. Trên cái cây này nó sẽ sản xuất ra mật ong, thứ mà tôi đang cần luôn đó. Nó được chế ở chỗ thần Aphrodite. Lúc trồng cái cây ra thì nó là một cái cây khô, bên trên đó thì có mấy cái tổ ong. Và để sản xuất được cái mật ong mà tôi đang cần thì nó yêu cầu cần có hoa hiếm. 20 hoa hiếm thì sẽ được một cái miếng mật ong đó. Thời gian chế tạo là 10 phút một miếng. Nghe là đã thấy nó lâu vãi đái rồi đó. Tôi sẽ trồng thêm vài cây nữa để nó chia thời gian ra, để nó giúp tôi sản xuất cho nhanh hơn. Có điều là sẽ phải cần khá là nhiều hoa hiếm đấy. Nhưng hên là tôi có thêm cái bản mod FMK, chỉ cần đổi metal lấy hoa hiếm thôi. Giá thì siêu rẻ luôn này. Metal thì có con Ankilo X2 farm nó lo hết rồi. Trong lúc đó tôi tranh thủ làm mấy món còn lại, vì cái này nó chế tạo lâu nên tôi làm luôn một cái số lượng lớn. Dù gì thì cũng sẽ cần phải chờ mà. Sau khi chờ 2 đến 3 tiếng để những cái món đó nó sản xuất thì tôi đã có đủ nguyên liệu để triệu hồi một con pest đầu tiên rồi. Triệu hồi trực tiếp ở nhà thì hơi nguy hiểm. Tôi làm một cái cổng khác rồi lên chỗ cái bẫy, triệu hồi trên này cho nó an toàn. Tôi sẽ triệu hồi thử một con đầu tiên ra xem nó như thế nào. Lúc xuất hiện thì nó là một con Wyvern bé xíu à, và nó lại còn ăn hoa hiếm nữa chứ. Tôi lấy hoa hiếm cho nó ăn luôn. Hiện tại thì nó vẫn là cấp 1 thôi. Không biết là tiến hóa lên cấp 2, cấp 3 thì nó có to hơn không nhỉ? Hay vẫn chỉ là hình hài bé nhỏ này thôi. Để tiến hóa nó được lên cấp 2, bên trong người của nó có công thức sẵn luôn. Cần 10 cái Gaia DOS, một cái Guardian Element. Cái Guardian Element nó không hề rẻ đâu nha. Nó được chế tạo từ 7 bộ phận của 7 con boss mini Guardian, tức là phải đi săn 7 loài đó. Ok, coi như là biết mục tiêu rồi. Tôi sẽ đi săn sau. Bây giờ thì triệu hồi luôn con thứ hai. Nó là một con bọ hung. Mấy con này không biết là triệu hồi ra có tác dụng gì nữa không cơ, hay là chỉ để cho vui nhỉ? Tiến hóa lên mà không có tác dụng gì thì chắc chắn là để cho vui rồi. Tôi có đọc qua thông tin thì nó chỉ có tăng chỉ số theo 3 cấp tiến hóa và thay đổi màu sắc theo 3 lần tiến hóa thôi. Chỉ có vậy thôi chứ không có tác dụng gì khác. Trong danh sách thì nó còn 5 con nữa cơ. Tôi sẽ tiếp tục treo máy để gom nguyên liệu thêm. Ở lần triệu hồi tiếp theo là một con Dodo Rex. Ngoại hình của nó thì có vẻ mới, nhưng tôi quan sát một lúc ở trên không thì không thấy nó có gì khác lạ cả. Tôi dụ nó vào bẫy, bắn ngủ và thuần hóa nó trước đã. Sau khi thuần hóa xong, tôi test kỹ năng của nó thì đúng thật là nó không có gì khác cả. Y chang một con Dodo Rex bình thường luôn, chỉ khác mỗi cái ngoại hình thôi anh em ạ. Con tiếp theo là một con Ankilo. Tôi cũng không hiểu mấy con như Ankilo nó lại có trong danh sách này nữa. Như con Dodo Rex thì không nói nhá, nó còn có khả năng sức mạnh để đánh boss, thì nghe thì nó hợp lý đi. Còn Ankilo thì chỉ có chỉ số farm thôi chứ có làm gì được đâu. Sau con Ankilo là con Wyvern. Vừa mới triệu hồi ra là nó muốn bay mất luôn đấy. Tôi có dùng súng bắn lưới để trói thử, nhưng mà mấy con này nó không có trói được đâu, cho nên chỉ có cách là chọc điên nó, rồi cho con Griffin đứng tanh rồi bắn ngủ nó thôi. Vừa mới thuần hóa xong là xuất hiện ngay một con Phượng Hoàng. Đúng kiểu là thiên thời địa lợi nhân hòa luôn. Vừa mới bắt xong con rồng lửa là gặp luôn cái đối tượng vừa miếng cần lửa để thuần hóa. Con Wyvern này được cái ngoại hình thôi, chứ sát thương của nó thì yếu lắm. Gạc lửa gì được có mấy chục thôi à. Còn thua cả con Demonic Griffin của tôi nữa. Và lần triệu hồi tiếp theo vẫn là một con Phượng Hoàng. Con này tôi nhìn cái màu sắc của nó thì giống con Vanilla lắm. Và đây là 2 con Phượng Hoàng mà tôi vừa mới thuần hóa xong. Trông nó như kiểu một cặp trời sinh vậy đó. Một bên là thiên thần, một bên hình dáng trông như ác quỷ vậy đó. 2 con này thì hình như là chỉ có một tác dụng là để nung quặng thôi, chứ ngoài ra là không có tác dụng gì hết. Còn một lần triệu hồi cuối cùng là một con Quetzal. Không hiểu nổi là mob này nó cho mấy con này vô để làm gì luôn anh em ạ. Đúng ra thần thánh như thế này thì bên trong đó phải triệu hồi ra mấy con thú, ví dụ như là thú cưỡi của thần, hay là mấy con gì đó nó ngầu lòi một chút, đúng không? Đây là toàn vanilla không. Sau khi triệu hồi mấy con thú đó xong, bây giờ tôi sẽ phải đi săn nguyên liệu để tiến hóa bọn nó. Sẽ phải săn 7 loài boss mini của Guardian. Tôi mang con Indominus Rex của tôi đi farm luôn. Bọn Guardian này thì phải đánh cẩn thận một chút, máu của nó cũng khá trâu, mà nó phản đòn cũng khá là đau nha. Còn không thì có thể dùng Griffin, dùng kỹ năng phóng từ trên cao xuống rồi vả vào đầu mấy con đấy một cái. Đánh kiểu này thì hơi khó, nhưng được cái là sát thương sẽ cao hơn. Lúc săn đến con Sabertooth, khi vừa mới giết xong con Sabertooth thì nó xuất hiện một con Ether Guardian. Con này nó thuộc dạng là bậc cha bậc chú của Guardian thường đó. Máu của nó lên đến 1 triệu mốt lận. Tôi không dám cho con Rex của tôi đánh trực diện luôn, phải lợi dụng cái địa hình để cắn lén nó nữa. Còn đây là khi đánh trực diện đây, nó khạc trong một tơn lửa là thốn đến tận rốn. Không đánh cứng được thì chúng ta sẽ phải đánh mềm.
Tôi đặt mấy cái cổng đá xuống để làm một cái bẫy, rồi dụ cho con đó nó đi vào. Lúc nó đi vào rồi thì chặn đường ra của nó là được. Sau khi đã nhốt nó xong, tôi dùng con Indominus Rex để cắn vào đuôi của nó. Cách này là bao an toàn, bao hiệu quả luôn. Lúc nó chết, nó xuất hiện một con Crystal Tear. Đây là một loài tear khá là hiếm. Tác dụng của nó là thu hoạch tài nguyên của Gaia. Sức chứa của nó cũng được tăng lên. Sinh vật này chỉ sinh ra từ bọn Ether Guardian thôi. Tỷ lệ xuất hiện là bao nhiêu thì tôi không biết nha. Chắc là vẫn cao hơn bọn Decaying đó. Còn cái túi đồ của con Ether, bên trong đó nó có đủ bộ phận của những con Guardian mà tôi đang săn luôn. Tính ra là nó xuất hiện mấy con này cũng là hỗ trợ người chơi đấy chứ. Giảm bớt được cái thời gian đi săn khá là nhiều. Sau đó là khoảng thời gian tôi chỉ có ăn xong rồi đi săn bọn đó thôi đấy. Cho đến khi tôi xế được cái số lượng đủ nhiều, tôi mới quay về gom nguyên liệu để tiến hóa bọn thú nhà tôi. Ngoài cái Guardian Element đó, nó cần phải có cái tuổi của khủng long này nữa. Tốc độ chế tạo của cái gì trong này nó cũng chậm thì phải. Cái gì nó cũng cần đến 10 phút. Như thế này thì chắc là đến Tết mới xong mất. Và tôi quyết định là sửa file game, tăng tất cả tốc độ chế tạo lên. Setting tôi để hết trong link mob ở dưới phần mô tả nha anh em. Mấy cái setting đấy tìm bên ngoài không có đâu. Sửa một cái là tốc độ nó cải thiện rõ rệt luôn này. Nhờ thế mấy cái quá trình tiến hóa nó mới được diễn ra sớm hơn. Tôi sẽ tiến hóa con Dodorex lên trước, từ màu xanh da trời chuyển thành màu xanh lá. Chỉ số cũng được tăng thêm một chút. Tiếp theo là con Wyvern. Con này thì nó đòi mấy cục gemstone. Mấy thứ đó thì nó đắt đỏ lắm. Anh em nào muốn tiến hóa con này thì cứ thử nhá. Chứ tôi thấy là nó đắt lắm, cho nên là tôi sẽ bỏ qua. Đến con Quest rồi thì nó chỉ có thay đổi màu sắc và tăng thêm chỉ số thôi. Và mấy con còn lại thì tương tự như thế. Lên cấp 3 thì thành màu đỏ và vẫn là tăng thêm chỉ số. Ngoài ra thì cũng không còn gì khác cả. Trong cái đám đó chắc là tôi chấm được cái con Dodorex. Nó tiến hóa lên chỉ số nó cũng cao và nó cũng là ứng cử viên phù hợp để đánh boss. Con này lúc thuần hóa cấp của nó khá là thấp, cho nên chỉ số hiện tại của nó cũng là căn bản thôi. Nhưng mà sát thương vẫn được 2k6. Nếu mà triệu hồi và thuần hóa một con cấp cao thì chắc là khác hẳn luôn đấy. Tôi nghĩ kỹ rồi anh em ạ. Tôi sẽ triệu hồi và nuôi thêm mấy con nữa để cho nó đủ đội hình 5 con và tôi sẽ dùng nó để đánh boss. Nhưng nguyên liệu chế tạo 5 con đó thì nó không phải là ít. Nhưng mà cái đó hiện tại bây giờ thì không cần lo nữa. Tốc độ chế tạo bây giờ là cải thiện rất nhiều rồi, nên không cần phải chờ treo máy nữa. Trong lúc chuẩn bị một đội thú để đánh boss, tôi cũng cần phải chuẩn bị một cái bộ giáp cho bản thân nữa. Và tôi có tìm được một cái bộ đồ của Ether Guardian này. Hình như nó cũng là cái bộ đồ cuối của cái mob này rồi. Khi mặc cái bộ đồ này, giáp sẽ được cải thiện rất nhiều. Nó chống nóng chống lạnh và giúp tôi hồi thể lực và sinh lực nhanh hơn. Đặc biệt là không thể phá vỡ nữa, tức là nó sẽ không bị hỏng đó. Nguyên liệu chế tạo mỗi món thì sẽ cần phải có gemstone của Ether, kèm với một bộ đồ thấp hơn một bậc, nó cũng là Guardian luôn. Được chế tạo từ linh hồn của Divine và linh hồn Redfoo, kèm với Titanium Ingot. Bộ đồ này thì nó cũng khá là rẻ, cũng không đắt lắm đâu. Khi mặc tôi sẽ được tăng 1000 giáp mỗi món, độ bền cũng được 1000% luôn, bảo vệ nóng, bảo vệ lạnh. Tôi sẽ đi chuẩn bị Titanium Ingot trước, nhưng hiện tại cục phát năng lượng thì nó lại hết rồi. Thực ra là hết linh hồn để chế tạo ấy chứ. Tôi lại phải xách công cụ đi chặt gỗ để kiếm rồi. Nhưng lúc đang chặt gỗ thì tôi lại nghĩ, nếu như mà tôi bắt một con Mantis thì nó có thể làm được cái việc mà tôi đang làm không? Căn bản vì con Mantis thì có thể cho nó cầm công cụ được mà đúng không? Đúng nhờ, cái này phải thử mới biết được này. Tôi mở cái máy tìm thú lên, đánh dấu đại một con trong đó, rồi đi chuẩn bị một cái bộ đồ cỏ. Bộ đồ này thì của mob, nó tăng thêm 30% khả năng tàng hình, ngon hơn cái bộ của Vanilla đó. Có bộ đồ đó rồi, nhưng vẫn cần phải có cái lọ thuốc khử mùi. Để chế tạo được nó thì sẽ cần phải có 2 loại quả. 2 loại quả đó thì đơn giản thôi. Có chậu trồng cây của thần thánh thì lo gì nữa. Rất nhanh thì cũng đã có quả rồi đây. Tôi cũng chỉ cần 1 đến 2 quả thôi mà. Làm một lọ khử mùi là đủ rồi. Và tôi sẽ thuần hóa bằng sừng tê giác. Tôi cũng không biết là tôi lấy được từ lúc nào nữa. Tôi thấy trong tủ có 6 cái, nên là mang đi thuần hóa luôn. Sau khi thuần hóa xong tôi về lắp cho nó một cái yên cưỡi, rồi cho nó cầm cái công cụ farm linh hồn của thần. Sau đó là mang nó đi farm thử. Khá là bất ngờ với cái số lượng nó farm được. Nó farm phải gấp mấy lần tôi luôn đấy. Từ chặt gỗ cho đến chặt đá, thậm chí là đến cắt cỏ luôn. Nó farm được hết. Farm một lần là xài đến hết game luôn anh em ạ. Ok, bây giờ thì năng lượng không cần thiếu nữa rồi. Thoải mái mà chế tạo Titanium Ingot luôn. Tốc độ bên trong mấy cái trụ này cũng được tăng lên rồi. Việc chế tạo nó sẽ nhanh hơn rất nhiều luôn á. Tiếp theo tôi đặt một cái bàn Fabricator, một cái máy phát điện và một cái bàn Chemistry. Chủ yếu là chế tạo cái món này đây. Mỗi món giáp nó yêu cầu cần có một cái món này. Nhưng để chế tạo được cái món đó thì sẽ cần phải có ngọc trai đen. Ngọc trai đen thì quá dễ luôn. Có mob FMK nó lo hết. Chỉ cần đi nhặt ngọc trai trắng về là nó chế tạo được luôn. Sau một quá trình dài thì cũng đã làm được cái bộ giáp ngon nhì game rồi đây. Mà cái bộ đồ nó đã màu đen thui rồi.
Xong lại còn được cái nước da, lại còn được cái quả đầu màu đen nữa. Không có cái viền xanh lá. Cái này hòa mình vào bóng tối là chắc chắn không nhìn ra luôn. Nếu cười được thì may ra nhìn được cái bộ răng trắng sáng thôi. Thứ nổi bật nhất luôn á. Sau khi đã có được cái bộ đồ đó, công việc tiếp theo là nâng cái bộ đồ đó lên Ether. Nguyên liệu là cần có gemstone của Ether. Những thỏi quặng thì không lo, mấy cái đấy thì tôi dư. Nhưng riêng cái lá cây của Gaia thì tôi chưa có này. Nó chỉ có một cách duy nhất để kiếm được nó, đó là đánh mấy con boss. Tùy theo loại boss thì nó sẽ rớt ra cái số lượng như nào. Tầm này tôi nghĩ là đánh mấy con boss dễ thì sẽ kiếm được nguyên liệu hợp lý này. Đây là 3 con boss trong mục Lesser đấy, chắc là trong danh sách yếu nhất rồi. Tôi gom nguyên liệu cho đủ 3 con đó, rồi lên phía trên núi để triệu hồi. Tôi sẽ dùng con Dodo Rex và con Indominus Rex. Cả nhà cả cửa chỉ có 2 con này thôi đó. Con đầu tiên là con Dodo, nó là Infected Dodo, trông nó nhỏ bé thế thôi chứ nó cắn thốn lắm đấy. Con Indominus Rex nó chịu đòn mà toát hết mồ hôi hột. Lúc con đó nó chết, nó còn phát nổ, làm đất đá và công trình của tôi xung quanh là nát bét hết luôn. Con thứ hai là một con khỉ nhỏ. Lúc đầu thì không thấy gây sát thương, tôi tưởng đâu là nó yếu, ai ngờ là nó đang bị kẹt thôi. Chứ lúc nó vả được một phát là gần 13k sát thương. Nó đánh cho con Indominus Rex của tôi là thở không đều luôn. Dưới nửa cây máu là tôi thấy không ổn rồi. Nhanh tay thu nó vào cầu trước khi nó chết. Tôi chỉ dùng con Dodo Rex vừa đánh vừa lùi. Nhưng lùi thế nào lại lùi lên trên một cái cục đá. Con khỉ thì nó đứng phía bên dưới, nó không với được tôi luôn. Nhờ thế mà thoát được một kiếp nạn luôn đấy. Lúc nó chết nó cũng nổ giống con Dodo, làm cái bộ đồ mà tôi vừa mới sắm là nát bét hết trơn. Mặc còn chưa kịp chua đã hỏng rồi. Giết được 2 con boss thì được 20 cái lá cây. 20 cái lá cây đó thì sẽ làm được 2 viên gemstone của Ether. Tôi sẽ nâng tạm trước 2 món giáp. Dù sao thì nó cũng là đồ không thể hỏng mà, đỡ phải sửa chữa thêm vài lần. Nãy đánh mấy con boss tôi thấy nó khá là vất vả, có vẻ như là sẽ cần phải có đến máu đấy. Trong mob này thì nó có vài bình máu khá là xịn, có thể hồi được từ 50 đến 100% luôn. Nhà tôi thì còn nghèo nên tôi chế tạm vài chục bình 50% để xài tạm. Nó có tác dụng là có thể hồi được cho người lẫn thú luôn á. Sau khi chuẩn bị xong tôi triệu hồi tiếp con rơi. Đây là con rơi này nó không quá khỏe, chứ nó mà gây sát thương giống như con khỉ thì chắc là toang luôn. Giết được xong con rơi, tôi quay về làm thêm cục gemstone nữa để nâng cấp giáp luôn. Vậy là có được 3 món rồi đó, còn 2 món nữa thôi. Tôi gom nguyên liệu để chế thêm 2 con Dodo nữa, vì thấy Dodo nó dễ chơi nhất rồi. Những nguyên liệu còn lại thì nó đang chế, nhưng chỉ thiếu một cái tinh túy hư không nữa. Cái đó thì nó khá là đơn giản. Anh em còn nhớ con Dewey này không? Con Dewey Cricorus Crystal Tier đó, con mà lúc tôi bắt được sau khi giết con Ether Guardian đó. Tác dụng của nó là dùng để farm cái tinh túy đó đó. Cứ gõ đá là sẽ ra cái món đó thôi. Tiện lợi vô cùng, đỡ mất công phải đi săn tiếp. Ok, sau khi chuẩn bị xong nguyên liệu, tôi lên phía trên núi để triệu hồi thêm 2 con Dodo nữa. Sau đó là quay về nâng cấp nốt 2 cái món giáp còn lại. Tiện tay thì chế thêm một cây kiếm này nữa. Trông nó cũng khá là ngầu. Kiếm này nó bén lắm anh em ạ. Được búp chỉ số từ giáp. Bây giờ một phát chém là hơn 7k sát thương. Thế này thì thứ gì chịu nổi. Cỡ con Gigano này là tôi solo được luôn đấy chứ. Giáp xịn, mà kiếm nó cũng xịn nữa cơ. Được của nó. Cái bẫy ở trên đỉnh núi thì nó vỡ vụn hết trơn rồi. Tôi mang vật liệu lên để sửa nó lại, để triệu hồi thêm 4 con Dodo Rex nữa. Tôi đang muốn làm một cái đội quân để đánh boss. À, tôi mém xíu nữa thì quên con Spino này anh em ạ. Một phát vả của nó là 8k4 turbo. Thế này thì không cần phải vũ khí xịn hay là đạn ngủ xịn nữa rồi. Sống chắc để bắn mấy con yếu bóng vía thôi. Chứ mấy con máu trâu như này thì đơn giản hơn. Con Spino thì nó có 2 dạng, một dạng là bò và một dạng là đứng 2 chân.
Lúc nó đứng hai chân lên là nó vả một phát là ngất luôn. Đúng kiểu tát phát chết luôn đấy. À không, thực ra là ngất chứ không phải là chết. Còn mấy con cấp thấp thì vả một phát là chết luôn chứ không có phải ngất. Cấp thấp quá thì phải chịu thôi. Dù sao thì tôi cũng có được 4 con Dororex đủ để đánh boss rồi anh em ạ. Bây giờ chỉ cần tiến hóa bọn nó lên 1, rồi 2, rồi lên 3 thôi. Sau khi tiến hóa xong, sẽ cần phải làm một điều quan trọng nữa. Đó chính là đi cày điểm. Trong mob này thì có sẵn mấy cái bình XP lớn luôn. Mấy bình XP này thì 600 giây lận. Chế tạo nó thì cũng khá là rẻ thôi. Tôi sẽ chế vài bình rồi mang chúng nó đi cày điểm luôn. Đây là khoảng thời gian khá là vất vả. Tôi đánh từ bên rừng đỏ, rồi xuống bãi sông bờ biển, lên cả thảo nguyên luôn. Mọi thứ trên đường tôi gặp là tôi phang hết. Cố gắng cày cho mỗi con 1 đến 200 điểm là dư sức để đánh boss rồi anh em ạ. Tăng điểm xong cỡ mấy con Guardian bây giờ thì nó không khác gì là mỗi chiếc inox luôn, không đủ miếng. Cày điểm xong tôi về nhà gom nguyên liệu để bắt đầu chế tạo mấy con boss. Chế tạo tất cả boss cùng một lúc luôn. Và tôi tưởng là boss nó sẽ mạnh lắm, vì căn bản tôi thấy thú nó được búp khá là nhiều chỉ số, toàn x4, x5, x6 không à. Mà đây là boss medium nhá. Vừa mới vào là chưa đầy 3 giây là gục rồi. Con thứ hai cũng vậy luôn. Đến con thứ ba thì nó là một con rồng. Rồng nó bay thì khá là khó chịu. Gặp bọn thú của tôi thì nó di chuyển nhanh quá, nên là từng con rơi xuống vực một. Vẫn phải là tôi ra tay thì mới xong được. Thật ra thì đánh trên này nó không ổn cho lắm. Tôi sẽ gom đồ gom cổng và kiếm một cái chỗ nào đó có địa hình đẹp để đánh nốt. Đây rồi, chỗ này cũng khá hợp lý này. Xung quanh là đồi núi, chứ không phải là vực như lúc nãy nữa. Ok, bắt đầu triệu hồi boss cuối luôn nào. Con đầu tiên là con Poison Nous Lizard. Hình dáng của nó là con Tony Dragon đó. Máu của nó là 5 triệu 9. Mấy con boss này thì nó khá là yếu, đánh còn không nổi một máu của bọn thú của tôi nữa. Con thứ hai là một con Fearless. Tên của nó khá là khó đọc. Nó xuất hiện với một cái khung cảnh sương mù dày đặc, còn triệu hồi ra một cái đàn thú hoang nữa. Máu của nó là 7 triệu 3. Con này cũng khỏe hơn mấy con trước một chút, cũng cấu được một cái số lượng máu nhỏ của bọn thú nhà tôi đấy. Con thứ ba là một con quái vật đầu loa. Nó tạo ra một cái mưa thiên thạch. Tôi thì lại hơi rén không dám vào, chỉ sợ lại chết trên yên nữa thì quê lắm. Mấy con boss này nó yếu thế nhở, mang tiếng là boss cuối luôn đấy. Hiện tại thì còn một con cuối cùng. Nó là một con boss nhện máy. Nhìn ngoại hình của nó tôi tưởng nó khỏe lắm, ai ngờ đâu còn yếu hơn mấy con trước nữa cơ. Chiêu thức thì cũng khá là ghê đấy, nhưng còn chưa trụ nổi 5 giây nữa. Lúc con đó nó chết nó để lại cho tôi một cái bản vẽ, nhưng mà nguyên liệu trong đó thì tôi không hiểu một cái gì cả, không biết tìm ở đâu luôn anh em ạ. Cái này anh em nào chơi lại thì có thể tìm nhá. Trước khi kết thúc tôi muốn chỉ cho anh em một cái thứ này, nó khá là hay, khả năng là nhiều anh em sẽ thích. Đó là cái lọ thuốc thần kỳ này. Khi uống cái lọ thuốc đó, tất cả thành tựu của ARK sẽ được hoàn thành 100% luôn. Cái này là tin chuẩn nha. Lúc tôi uống nó có giật nhẹ màn hình một chút, rồi nó gửi cho tôi một đống skin của giáp trụ. Đây là khi hoàn thành thành tựu thì mới có đấy. Ngoài ra sau khi đánh boss xong, tôi có lấy được một cây kiếm này. Cứ 3 nhát chém thì sẽ giết được một con thú, bất kể nó là con gì luôn, ngoại trừ mấy con boss ra thôi. Tôi có xách cây kiếm đi kiểm chứng thì đúng thật là 3 nhát chém là 1 mạng.
bất kể đó là con gì. Và đó cũng là kết thúc 100 ngày trong Arcadia 2 của tôi rồi. Đây là thế giới của những vị thần. Trong này thì còn phần của Wyvern nữa. Phần đó thì nhờ anh em khám phá nốt nhá. Nếu thấy video này hay thì đừng ngại cho tôi xin một like kèm với một đăng ký giúp tôi đạt được 100.000 sub sớm nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye bye.